vợ cả đang giã phô mai, ba mẹ chồng cho gạo đã vo vào nồi. Cảnh này trước giờ chưa từng thấy, mọi người chắc thấy rất lạ, ba mẹ chồng sao lại thay đổi vậy? Chẳng lẽ vợ cả đã hết khổ? Ai không hiểu chuyện, có thể xem lại tập trước. Sau khi cho gạo vào nồi, ba mẹ chồng còn bảo vợ cả đưa phô mai cho bà tự tay làm cháo phô mai, vợ cả chưa từng thấy. Ba mẹ chồng chủ động làm việc như vậy, cô còn đang do dự, thì ba mẹ chồng đã giật luôn dụng cụ. Bà bảo vợ cả đừng nghi ngờ, bà giúp chỉ vì muốn ăn cháo phô mai, sẽ không bỏ thuốc nữa, rồi bảo vợ cả đi làm việc khác. Vợ cả cầm chổi tới, quét sạch tấm thảm, sau đó vào nhà lấy muỗng. Đúng lúc gặp Xô Gia vừa ngủ dậy, Xô Gia thấy vợ cả lấy muỗng, liền ngăn lại, mụ ta nói muốn dùng muỗng, thì phải nấu cơm cho mụ ta ăn. Lúc đó chỉ có hai người, vợ cả không nhường Xô Gia, cô xông thẳng vào lấy muỗng, còn nói mình đang nấu ăn, nhưng không cho Xô Gia ăn. Vợ cả cầm muỗng rời đi, Xô Gia đi theo phía sau. Cô ta thấy ba mẹ chồng cũng đang nấu, lại thấy họ nấu cháo phô mai, liền la lên đòi ăn. Vợ cả bảo mụ ta đi, cháo phô mai không có phần mụ. Xô Gia bảo ba mẹ chồng nấu xong mang cho mình. Ba mẹ chồng không để ý. Xô Gia còn nói bà mẹ chồng giúp thì đáng được ăn. Vợ cả nói bà mẹ chồng giúp, tôi sẽ cho bà ấy ăn, còn cô thì không có. Xô Gia nói mình trông con giúp, rồi đi qua, chăm con gái út của vợ cả. Hôm nay bà mẹ chồng làm khá tốt, bà luôn tay giã phô mai. Dù vợ cả và Xô Gia cãi nhau, bà cũng không banh Xô Gia. Còn Xô Gia vì muốn ăn cháo phô mai, nên cứ chăm sóc con gái út. Người quay phim mang cho vợ cả một ít gạo và phô mai. Vợ cả nhận đồ và cảm ơn, rồi đặt vật tư lên kệ bên cạnh. Sau đó lấy chăn từ kho ra, trải ngoài sân để nấu ăn. Ba mẹ chồng tới, bà nói muốn giúp một tay. Vợ cả không đáp, ba mẹ chồng liền đi chỗ khác. Khi vợ cả đang nhặt gạo, ba mẹ chồng cầm một cái chai tới, bà nhờ vợ cả phụ giúp. Ba mẹ chồng nói sẽ là một dụng cụ để nấu cháo phô mai cho tiện. Vợ cả hỏi vì sao lại làm vậy. Ba mẹ chồng nói từ khi Xô Gia về, bà luôn phải hầu hạ Xô Gia. Xô Gia chưa từng làm việc nhà, giờ bà đã nghĩ thông, hôm nay bà không nấu cho Xô Gia nữa. Bà muốn giúp vợ cả, mong vợ cả cho phép và cho bà ăn. Vợ cả quá hiền nên đồng ý. Bà mẹ chồng nói chỉ cần giúp là được ăn, rồi bảo vợ cả đi làm việc khác. Bà tự nhặt gạo giúp, không biết đây có phải mưu đồ mới không, vì muốn ăn cơm vợ cả nấu. Ba mẹ chồng nhặt gạo khá kỹ. Một lúc sau, hàng xóm tới, ba mẹ chồng đứng dậy chào hỏi. Người này chắc mọi người quen, chính là người đưa Xô Gia về. Bà hỏi Xô Gia sinh chưa, bà tới thăm mộ ấy. Giờ mộ ấy ở đâu? Ba mẹ chồng nói đã tới ngày dự sinh, nhưng vẫn chưa sinh, mộ ấy còn đang ngủ trong nhà. Hàng xóm nói nên cho Xô Gia vận động, tốt cho mẹ và con, ngủ suốt thì không ổn. Lúc này vợ cả tới, hàng xóm hỏi vợ cả, ở kho có quen không? Nếu không quen, có thể sang nhà bà ở, bà ấy rất nhiệt tình. Vợ cả nói ở kho cũng ổn, cô còn nói đang nấu cháo phô mai, mời hàng xóm ở lại ăn. Hàng xóm nói ở kho chỉ là tạm thời, tin rằng khi Xô Gia sinh xong, ông bố chồng sẽ sắp xếp ổn thỏa. Vợ cả cũng nghĩ vậy, giờ đã thế này, chỉ đành chờ Xô Gia sinh rồi tính. Vợ cả đổ phô mai vào chậu, hàng xóm thấy phô mai khá ngon, liền lấy vài miếng. Bà nói không ở lại ăn cháo, mang về pha trà uống, nói chuyện thêm vài câu rồi bà rời đi. Ba mẹ chồng trốn trong kho, lén ăn trái cây. Người quay phim mang cho vợ cả. Người quay phim định lấy lại, thì bị ba mẹ chồng phát hiện. Bà nói đây là vợ cả cho mình. Đúng lúc vợ cả đi vào, cô liền giành lại trái cây. Ba mẹ chồng lại nói, đây là người quay phim cho bà, không cho vợ cả ăn. Vợ cả nói trái cây này để con gái cả ăn, cô cũng không dám ăn. Sao bà nỡ trốn ở đây ăn lén? Cô đuổi ba mẹ chồng ra khỏi kho. Ba mẹ chồng không chịu đi, ngồi bệt xuống tiếp tục ăn. Chẳng mấy chốc trái cây đã hết, bà lại xin thêm, vợ cả không cho. Ba mẹ chồng liền nói đã giúp nấu ăn, bảo vợ cả cho thêm trái cây. Nói xong bà sai vợ cả đi nối ga, còn mình dọn bếp. Vợ cả nối xong ga, ba mẹ chồng còn giúp nhóm lửa. Xong xuôi, ba mẹ chồng hỏi định nấu món gì. Vợ cả nói, ở đây không còn gì, bảo ba mẹ chồng sang nhà lớn lấy gạo. Cô muốn nấu cháo cho con gái cả. Ba mẹ chồng nói gạo trong nhà sắp hết, để dành cho Xô Gia, đừng hòng xin đồ ăn từ bà. Có xin bà cũng không có. Bà lại đòi vợ cả đưa trái cây, nói mình đã giúp nhóm lửa rồi. Vợ cả không cho, liền lấy mấy củ khoai trong kho ra, đặt lên lửa nướng.
Cô nói ở đây không phải có đồ ăn sao? Sao còn đòi của tôi? Bà mẹ chồng lại bảo lấy thêm, nói bà và Soja vẫn chưa ăn. Vợ cả nói chỉ còn từng này khoai, là phần của cô và con gái cả. Bảo bà mẹ chồng đừng dành. Bà mẹ chồng nói nhìn khoai là khó chịu, bà không ăn, bà thích ăn trái cây hơn. Bà còn dặn khi khoai chín, nhớ mang trái cây cho bà. Vợ cả không để ý, chỉ lo canh khoai, khoai nướng gần chín. Bà mẹ chồng bảo đi lấy đĩa, vợ cả sợ mình rời đi. Bà mẹ chồng lại ăn trái cây, nên bảo con gái cả đi lấy. Con gái cả mang đĩa tới, vợ cả gắp khoai ra, bà mẹ chồng giúp bưng đĩa. Rồi bà nói với vợ cả, khoai chồng chưa chín, bà mang ra ngoài xem. Nói xong bà đi ra, không ngờ mang khoai cho Soja ăn. Khoai vợ cả vất vả nướng xong, lại bị bà mẹ chồng mang cho Soja ăn. Vợ cả chạy tới đòi lại, thì bị bà mẹ chồng cản. Bà nói Soja sắp sinh rồi, bảo vợ cả đừng tranh đồ ăn. Soja còn ném giày vào vợ cả. Soja thật quá đáng, dựa vào bà mẹ chồng chống lưng. Mụ bắt đầu ép vợ cả đến giới hạn. Vợ cả nói với Soja, khoai là do cô tự nướng, bảo Soja trả lại, đó là khẩu phần của cô và con gái cả. Soja nhất quyết không trả, còn phối hợp với bà mẹ chồng, lôi cả trái cây trong kho ra, là đồ người quay phim mang tới. Soja tuyên bố từ giờ, mọi thứ người quay phim mang đều là của mụ, bảo vợ cả đừng giành. Nói xong liền cầm đồ định đi, vợ cả chạy tới giành lại trái cây, rồi kéo bà mẹ chồng ra khỏi kho. Cô bảo bà mẹ chồng rời đi, nhưng hai người lại tiếp tục bắt nạt vợ cả. Họ nói kho này cũng là của họ. Soja lại quay vào kho lấy trái cây. Vợ cả nói, trái cây là phần của con gái cả, bảo Soja để lại, khoai thì cho họ ăn. Vợ cả thật sự quá hiền, lần nào cũng bị bắt nạt, nhưng Soja không đồng ý, nói vừa muốn trái cây và cả khoai. Cuối cùng vợ cả đành chịu, ai cho mụ trái cây, đổi lại một củ khoai từ tay Soja. Lúc này mới đuổi được mụ đi. Vợ cả bóc khoai ra, chia cho mình và con gái cả ăn. Vợ cả phải mạnh mẽ lên, không thể tiếp tục bị họ bắt nạt nữa. Soja sắp sinh rồi, mụ nhờ người quay phim gọi bác sĩ giúp. Người quay phim nói mình không có số bác sĩ, mụ lại tìm vợ cả nhờ giúp. Vợ cả nói mình cũng không có cách, bình thường mưu mẹo nhiều lắm mà, sao giờ lại nhớ tới tôi? Nếu trước đây mụ không bắt nạt tôi, có lẽ tôi đã giúp rồi, nhưng giờ thì muộn rồi, mụ tự đi mà sinh đi. Soja nói mình biết sai rồi, xin vợ cả, vì cái thai này là con của Abu, hãy giúp mụ. Vợ cả bảo sau này không được bắt nạt mình nữa. Soja nói mụ biết rồi, sau này tuyệt đối không dám nữa. Vợ cả và Soja đạt được thỏa thuận. Lúc này vợ cả bảo mụ hít thở sâu, rồi bảo bà mẹ chồng đi gọi hàng xóm tới, vì hàng xóm biết đỡ đẻ. Bà mẹ chồng đi rồi, vợ cả đỡ Soja vào trong nhà, rồi lấy chăn trải xuống đất cho mụ, sau đó bảo Soja ngồi xuống. Vợ cả thật quá hiền, giờ đối xử với Soja như vậy. Không biết sau khi sinh xong, Soja có nhớ tới cái tốt của vợ cả không? Một lúc sau hàng xóm tới, ông vỗ nhẹ Soja bảo thả lỏng, rồi hỏi vợ cả đau bụng bao lâu rồi. Vợ cả nói đã đau khá lâu. Hàng xóm bảo vợ cả chuẩn bị thêm chăn, rồi bảo người quay phim ra ngoài trước. Ông bắt đầu đỡ đẻ cho Soja. Khi người quay phim quay lại, Soja đã sinh xong. Vợ cả đứng bên hỗ trợ một tay, bà mẹ chồng cầm chăn đứng bên cạnh. Người quay phim lại bị đuổi ra ngoài. Đến khi người quay phim vào lại, Soja dựa tường nghỉ ngơi, vợ cả ôm trong tay cặp song sinh. Nhìn ra Soja khá yếu, hàng xóm liên tục gọi mụ, bảo không được ngủ. Bà mẹ chồng còn mang thứ gì đó tới, bôi lên mặt Soja. Cảnh này thật hay giả thì không rõ, mọi người có thể xuống bình luận cùng bàn, thảo luận thêm. Vợ cả tới tìm Soja xin tiền, định đưa con gái lớn đi khám bác sĩ, nhưng Soja không đưa, còn đuổi vợ cả ra khỏi nhà lớn. Soja đúng là vô ơn, hôm qua lúc sinh con, vợ cả đã chăm sóc mụ rất nhiều, vậy mà giờ lại trở mặt. Vợ cả đúng là không nên tốt với mụ, không biết vợ cả có hối hận không? Hôm qua chính mụ còn nhờ vợ cả đuổi người khác, giờ Soja lại kêu đau đầu. Mụ nói mình không chăm nổi cặp song sinh, còn bảo phải bồi bổ, bắt bà mẹ chồng đi nấu cơm. Bà mẹ chồng nói muốn sống sướng, thì nên đồng ý yêu cầu của vợ cả, đưa tiền cho con gái lớn đi khám. Vợ cả vừa chăm được song sinh, lại còn chăm cả mụ. Tôi giờ cũng già rồi, trông cậy vào tôi là không được. Bà mẹ chồng lại bày mưu xấu, muốn lợi dụng lòng tốt của vợ cả, tiếp tục hại cô. May mà Soja không đồng ý, mụ nói không cần vợ cả chăm, để bà mẹ chồng chăm là được. Mụ còn giục bà mẹ chồng dọn nôi nhanh lên, đặt cặp song sinh vào đó nghỉ. Bà mẹ chồng dọn nôi xong, Soja đứng dậy gom đồ bẩn lại, rồi đưa cho bà mẹ chồng, bắt mang đi cho vợ cả giặt. Bà mẹ chồng cũng nghe lời,
cầm đồ đi luôn. Bà mẹ chồng tới chỗ vợ cả, nói sao cô còn ngồi nghỉ ở đây, trong khi mọi người bận muốn chết, rồi ném quần áo cho cô, bắt giặt ngay. Vợ cả bảo mang đi chỗ khác, cô không muốn dây dưa. Bà mẹ chồng liền quăng đồ xuống đất, đe dọa nếu không giặt thì sau này cấm vào nhà lớn. Vợ cả nhặt đồ lên ném đi, bà mẹ chồng lại nhặt về. Bà ta nói đây là cơ hội, mà cô lại không biết điều. Vợ cả bảo mang đồ đi, nói con gái lớn đang bệnh, bà không lo còn bắt tôi làm việc. Bà là bà nội nó sao? Bà mẹ chồng đáp, bà chỉ quan tâm xô ra, người khác mặc kệ, nếu không giặt đồ thì đừng trách bà đuổi đi. Vợ cả nói, giờ tôi đi ngay, giờ phải đi ăn xin, cũng phải đưa con gái lớn đi khám trước. Sau đó mọi người ra ngoài, người quay phim thấy vợ cả khó xử, liền đưa thẻ cho cô, bảo đưa con gái lớn đi khám ngay. Vợ cả rất xúc động, nhận thẻ rồi cảm ơn. Sau đó định giao con nhỏ cho bà mẹ chồng trông. Bà mẹ chồng nói còn phải trông song sinh, nên không có thời gian. Vợ cả bế con nhỏ, đặt bé vào trong nhà, mặt con gái lớn đã sưng to, nhìn rất nghiêm trọng. Một lúc sau vợ cả đi ra, nói với bà mẹ chồng, tôi đặt con dưới đất rồi, bờ thích trông thì trông. Nói xong, vợ cả bế con gái lớn rời đi. Con gái lớn bị bệnh, vợ cả đưa con gái lớn tới bệnh viện điều trị. Ở đây đúng là rất đông người, có lẽ cũng do dịch cúm gây ra. Sau khi bác sĩ thăm khám, con gái lớn được sắp xếp vào phòng bệnh, chờ truyền dịch. Người quay phim lại bị mời ra ngoài. Vợ cả cũng giải thích với mọi người, nói rằng sau khi bác sĩ chẩn đoán, con gái lớn cần phải nằm viện vài ngày. Trong thời gian này không thể quay phim, mong mọi người thông cảm. Sau đó cô bảo người quay phim về trước, để ghi lại tình hình ở nhà. Xô ra sinh một cặp long phụng, xem ra những ngày tới của vợ cả sẽ không dễ dàng chút nào. Giờ xô ra có phần luống cuống, mụ không biết chăm sóc cặp song sinh. Bà mẹ chồng đứng bên chỉ dạy, xô ra muốn bà giúp trông con, nhưng bà mẹ chồng không chịu. Bà nói con của ai thì người đó trông, bà không vì chuyện xô ra sinh long phụng mà mềm lòng. Xem ra bà mẹ chồng vốn là người như vậy, dù bà banh xô ra nhưng cũng không chịu ra tay giúp. Một lúc sau, xô ra sắp xếp xong cho cặp song sinh, bà mẹ chồng lại bắt đầu việc thường ngày. Bà kéo xô ra đi dọn dẹp sân. Xô ra sinh một cặp long phụng, cứ tưởng địa vị trong nhà đã vững, ai ngờ thái độ của bà mẹ chồng lại thay đổi. Bà mẹ chồng không trông cặp song sinh, còn giục xô ra đi làm việc nhà. Bà nói vợ cả không ở nhà, từ giờ mọi việc đều do xô ra làm. Xô ra nói vừa sinh xong không làm được, nhưng bà mẹ chồng không chiều. Bà kéo xô ra dậy, đưa một đống chăn bắt mang đi giặt. Xô ra nói mình không được chạm nước lạnh. Bà mẹ chồng bảo nếu không giặt, song sinh sẽ không có chăn đắp. Xô ra cũng thật lén lút, nhân lúc bà mẹ chồng không ở đó, mang chăn vứt vào đống rác bên cạnh. Nhưng bị bà mẹ chồng phát hiện, bà lại bắt xô ra đi giặt. Xô ra bực quá ném chăn ra ngoài cổng, quay lại còn ngồi dưới nắng phơi mình. Bà mẹ chồng không cho ngồi, nói sân vẫn chưa được dọn sạch. Bà kéo xô ra đi quét sân, còn mình vừa phơi nắng vừa giám sát. Xô ra dọn xong sân, bà mẹ chồng lại bắt vào bếp nấu cơm. Xô ra đành phải làm theo. Bà mẹ chồng từng bắt nạt vợ cả, giờ lại chuyển sang bắt nạt xô ra. Xô ra sinh con xong, cuộc sống còn khổ hơn trước. Cơm còn đang nấu, bà mẹ chồng lại bắt dọn nhà. Xô ra đi tới đâu bà theo tới đó, chê dọn không sạch, còn ra tay đánh xô ra. Dọn dẹp xong xuôi, bà mẹ chồng lại bắt trông song sinh. Xô ra lúc này chắc đã hiểu nỗi tủi nhục của vợ cả rồi. Vợ cả không ở nhà, bà mẹ chồng lại coi xô ra như người hầu. Bà bắt xô ra mang bình sữa đi rửa, rồi quay lại pha sữa bột, vì con gái út của vợ cả đói rồi. Xô ra pha xong sữa, bà mẹ chồng lại bảo lấy gối tựa, đặt con bé nằm lên đó, rồi bắt đầu cho uống sữa. Uống sữa xong, bà mẹ chồng lại bắt xô ra chải tóc cho bé. Trong lúc chải, bà đứng một bên giám sát. Bà nói vợ cả không ở nhà, con gái út này không thể không lo, dù sao cũng là cháu của bà. Nhưng bà không có thời gian, từ nay giao cho xô ra chăm. Xô ra tất nhiên không đồng ý. Bà mẹ chồng liền mắng mỏ. Xô ra hết cách đành đồng ý, vì xô ra biết bà rất cay nghiệt, còn sợ bà lại bỏ thuốc. Xong việc này, bà mẹ chồng lại đuổi xô ra đi quét sân. Xô ra nói còn phải trông song sinh, nhưng bà không cho. Bà bảo dọn xong sân rồi tính. Ra ngoài sân, bà mẹ chồng bế con gái út phơi nắng. Xô ra cầm chổi quét sân. Quét xong sân, bà lại bắt xô ra bế bé dỗ ngủ. Chỉ khi bé ngủ, bà mới cho xô ra trông song sinh. Nhưng xô ra đi vòng sân rất lâu, bé vẫn không ngủ. Bà mẹ chồng mới cho xô ra đi trông song sinh, bơ bế bé trước một lúc, lát nữa mới giao lại cho xô ra. Lúc này ông bố chồng từ ngoài về,
Ông hỏi bà mẹ chồng, mình đi lâu vậy, trong nhà có chuyện gì không? Bà mẹ chồng nói ông trốn việc, mấy ngày nay ông đi đâu? Ông bố chồng nói ở nhà phiền, nên sang nhà anh em ở vài hôm. Ông lại hỏi, sao bà bế con gái út, vợ cả đi đâu rồi? Bà mẹ chồng không trả lời, quay người bỏ đi. Ông bố chồng vào kho, khi không thấy vợ cả, liền hỏi có phải bà lại đuổi cô đi? Bà mẹ chồng nói không, con gái cả bị bệnh, người quay phim đưa tiền, vợ cả đưa con đi khám rồi. Ông bố chồng lại hỏi Xô Gia thế nào? Bà mẹ chồng nói Xô Gia sinh rồi, sinh một cặp long phụng. Ông bố chồng vội vào nhà xem, vào trong, ông hỏi song sinh có ổn không? Xô Gia nói bọn trẻ vẫn ổn, nhưng bà mẹ chồng không giúp trông. Ông bố chồng nói con ai người nấy lo, tuổi chúng tôi đều cao, tự lo còn không xong làm gì, còn thời gian trông giúp. Ông bảo Xô Gia học theo vợ cả, không chỉ trông con, mà còn lo cho người lớn. Xô Gia sinh xong, địa vị trong nhà bỗng thay đổi, không còn ai quan tâm nữa. Từ khi Xô Gia sinh cặp long phụng, địa vị của Xô Gia trong nhà tụt dốc thảm hại. Bà mẹ chồng lại giục Xô Gia dọn việc nhà, sợ Xô Gia lười biếng. Bà còn theo sát từ ngoài vào, tay bà còn cầm nồi, bắt Xô Gia dọn xong nhà, rồi mau đi nấu cơm. Xô Gia nói mình bận quá rồi, bảo bà mẹ chồng tự nấu, nhưng bà nói không được, trước đây bọn ta đối xử vợ cả như vậy, chắc ngươi rõ quy trình rồi, dù chúng ta rảnh rỗi, cũng không giúp vợ cả việc gì, huống chi chủ ý này vốn do ngươi nghĩ ra, vợ cả làm được việc gì, chẳng lẽ ngươi không làm nổi. Bà còn bảo Xô Gia bớt lải nhải, làm từng việc cho nhanh, đừng có dây dưa nữa. Xô Gia thu dọn xong mấy tấm chăn, bà lại bắt trải phẳng thảm. Xô Gia vừa than vài câu liền bị bà chỉnh đốn. Bà mẹ chồng nói, những ngày sung sướng của ngươi hết rồi, mọi việc vợ cả từng làm, giờ đều giao cho ngươi. Xô Gia bỏ dậy đi lấy chổi, còn giằng co với bà nói hễ ngươi dám không làm theo, ta cũng sẽ đuổi ngươi ra ngoài, để nếm mùi lang thang. Xô Gia sợ hãi, ném chổi xuống đất, ngồi xổm khóc ở góc tường. Bà mẹ chồng thấy Xô Gia ngừng làm, lại tới nói khóc cũng vô ích, ngày trước vợ cả cũng từng như vậy, ta sẽ không thương hại ngươi. Bà bắt Xô Gia đứng dậy quét nhà, dọn xong trong nhà, còn khối việc khác chờ làm. Xô Gia đành ngoan ngoãn cầm chổi quét dọn. Trong lúc Xô Gia quét, bà mẹ chồng đứng cạnh nhìn chằm chằm, liên tục giục làm nhanh. Không biết Xô Gia có từng nghĩ mình cũng sẽ đi lại con đường của vợ cả, giờ có hối hận không, vì đã từng đối xử tàn nhẫn với vợ cả. Xô Gia không muốn dọn nhà, lại bị ba mẹ chồng cầm chổi dạy dỗ. Bà bắt Xô Gia nhìn rõ thực tế, giờ ngươi đã sinh rồi, không còn là người được chăm nữa, vì vậy Xô Gia cũng không được rảnh, huống chi vợ cả giờ không ở nhà, mỗi ngày phải dọn nhà và sân, lại phải nấu cơm đúng giờ. Mấy việc này đều là của Xô Gia, không muốn làm thì cút khỏi nhà. Xô Gia tuy đầy oán giận, nhưng cũng không dám nói ra, chỉ nghĩ cách lười lúc làm việc. Nhưng bà mẹ chồng tinh danh lắm, trong mắt bà không có chỗ cho cát, chỉ cần Xô Gia lười một chút, bà liền ra tay chỉnh đốn. Xô Gia còn phản kháng lại. Đúng lúc ông bố chồng bước vào, ông hỏi có chuyện gì xảy ra. Xô Gia bắt đầu mách tội bà mẹ chồng, nói mình vẫn đang ở cữ, mà bà vẫn bắt làm việc, không chỉ dọn nhà, còn bắt nấu cơm cho bà. Giờ tôi đến thời gian, chăm cặp song sinh cũng không có. Xô Gia cứ tưởng ông bố chồng sẽ banh mình như từng banh vợ cả, nhưng ông bố chồng lại nói, mấy việc này vốn là của ngươi, trước kia mang thai đã nghỉ đủ rồi, giờ cần vận động nhiều hơn, cũng tốt cho việc hồi phục. Ông còn giục Xô Gia làm nhanh, ông cũng đói rồi, dọn xong thì mau đi nấu cơm. Giờ Xô Gia đã thành người giúp việc mới trong nhà, mụ đang nếm trải những việc vợ cả từng làm trước đây. Xô Gia không còn cách nào khác, đành làm theo lời ông bố chồng dọn sân. Ông bố chồng còn nói với Xô Gia, cuộc sống như vậy mới hợp với ngươi. Xô Gia uất ức nói họ quá đáng, muốn mang cặp song sinh về nhà mẹ đẻ, nhưng ông bố chồng nói không thể, cặp song sinh là của nhà này, muốn về nhà mẹ đẻ thì đi một mình. Nói xong liền đuổi Xô Gia ra ngoài. Ông bố chồng đuổi Xô Gia đi, nói cô chẳng làm được gì, đến dọn nhà cũng không xong, so với vợ cả thì không bằng, nếu ngươi không dọn nhà cho gọn, ta cũng không quan tâm, cứ để bà mẹ chồng đối xử với ngươi y như từng đối xử vợ cả. Xô Gia nói với ông bố chồng, mình vừa sinh con, cơ thể con chưa hồi phục, đợi khỏe rồi sẽ làm việc nhà. Ông bố chồng nói không được, phải làm ngay bây giờ. Xô Gia không còn cách nào, đành vào nhà dọn sạch sàn. Dọn xong trong nhà, ông bố chồng và bà mẹ chồng đứng nhìn, bắt mụ tiếp tục dọn sân. Trong lúc dọn, Xô Gia lỡ nói khó nghe, bị ông bố chồng nghe thấy, ông liền ra tay đánh mụ. Ông nói phải quen với cuộc sống sau này, ở nhà không nghe lời là bị dạy dỗ. Xô Gia còn định cãi lại, ông bố chồng lại chuẩn bị đánh tiếp.
Bà mẹ chồng liền ngăn ông lại. Bà bảo để Xô Gia từ từ thích nghi, tin rằng mụ sẽ làm theo. Bà mẹ chồng kéo Xô Gia dậy, bảo làm đúng lời ông bố chồng, nếu không thì bà cũng không giúp được. Xô Gia đành đứng dậy tiếp tục dọn sân. Dọn xong sân, ông bố chồng lại đưa ra yêu cầu mới. Ông bảo Xô Gia đi tìm Abu, bảo anh ta về nhà để còn nhìn mặt cặp song sinh. Xô Gia không đồng ý, nói Abu luôn đứng về phía vợ cả, nếu anh ta về, mụ càng không có ngày yên ổn. Ông bố chồng thấy Xô Gia không chịu đi, lại đuổi cô tiếp, nói không đưa Abu về thì đừng ở lại nhà này nữa. Xô Gia bị đuổi ra ngoài. Ông bố chồng quay sang trách bà mẹ chồng, nói Xô Gia thành ra thế này đều do bà nuông chiều, rồi còn dặn bà mẹ chồng khóa cửa lại. Bà mẹ chồng tranh thủ lúc vợ cả không ở nhà, mang đống rác đã gom từ trước ra ngoài, đến chỗ ông chủ để đổi đồ. Sau khi cân xong, ông chủ đổ rác lên xe tải, rồi đưa cho bà 2 hộp bột giặt. Bà mẹ chồng chê cho ít, bảo số rác này do con dâu bà tích cóp, nếu không cho thêm một túi nữa, thì bắt ông chủ chất rác lại, trả về cho bà. Ông chủ cũng không buồn đôi co, liền lấy thêm một túi đưa cho bà. Bà mẹ chồng nói vậy mới đúng, đống rác của bà phải đổi được chừng đó. Ông chủ chê bà keo kiệt, bà lại mắng ông chủ keo. Sau đó bà đặt bột giặt bên ngoài, còn đá mấy cái bao vướng đường đi. Bà nói bao chắn lối của bà. Bà mẹ chồng thật sự rất xấu, xấu từ trong bản chất. Bà đặt con gái nhỏ vào trong nhà, rồi quay ra lấy bột giặt. Lúc quay về thì gặp ông bố chồng. Ông nói cặp song sinh đói rồi, bảo bà pha sữa cho chúng. Bà mẹ chồng nói mình không rảnh, bảo ông bố chồng đi pha. Ông bố chồng nói mình chưa từng chăm trẻ, rồi đi vào trong nhà. Cặp song sinh khóc mãi. Ông bố chồng bế chúng lên. Bà mẹ chồng cũng đi tới. Bà nói tất cả là lỗi của ông bố chồng. Vì sao lại đuổi Xô Gia đi? Nếu Xô Gia còn ở đây thì đã chăm cặp song sinh rồi. Ông bố chồng nói Abu bị giam rồi. Bà chẳng hề quan tâm đến Abu. Bà mẹ chồng nói Abu luôn đối đầu với bà, bị nhốt vào tù cũng tốt, đỡ giúp vợ cả. Ông bố chồng hỏi sao bà thành ra thế này, trong lòng bà chỉ có Xô Gia thôi sao, rồi bảo bà mau pha sữa. Bà mẹ chồng bắt ông bố chồng rửa bình sữa, nói mình không có thời gian. Ông bố chồng đành cầm bình đi rửa. Rửa xong quay lại, bà lại bắt ông pha sữa sẵn, rồi bà mới bế song sinh cho uống. Bà còn đổ lỗi cho vợ cả, nếu cô ta không đưa con gái lớn đi bệnh viện thì những việc này phải do cô ta làm. Ông bố chồng nói nếu không phải bà ép vợ cả và con gái lớn ở kho thì con gái lớn đã không bệnh, đợi vợ cả về thì để cô ta quay lại nhà lớn ở. Bà mẹ chồng không đồng ý, bà nói cứ để vợ cả ở kho, vì cô ta chưa từng nghe lời bà thì phải bị trừng phạt. Ông bố chồng tiếp tục nói đợi vợ cả về sẽ cho cô ở nhà lớn. Bà mẹ chồng vẫn không đồng ý. Bà nói sao ông lại banh vợ cả, cô ta phải ở kho, phải hầu hạ chúng ta và làm việc nhà. Ông bố chồng nói dù sao tôi đã quyết cho vợ cả vào ở, để cô ở kho là không công bằng. Người quay phim cũng nói vợ cả nên ở nhà lớn. Bà mẹ chồng nổi giận, bà đặt cặp song sinh xuống, rồi trút giận lên người quay phim. Bà đuổi người quay phim đi, nói anh cũng banh vợ cả, vậy thì đi tìm cô ta đi, đừng ở lại đây nữa. Bà còn bắt người quay phim đi mua sữa, nói bình thường anh mua sữa cho con gái nhỏ, G1 ở song sinh cũng cần, mớ Âu đi mua đi, không mua thì cút, tôi không muốn thấy anh nữa. Nói xong bà đuổi người quay phim đi. Ông bố chồng ngăn bà lại, ông nói mua hay không là quyền của người quay phim, bảo bà đừng ép người ta. Bà mẹ chồng đuổi ông bố chồng đi, nói hoặc ông đi mua sữa cho song sinh, hoặc đừng hỏi nữa. Ông bố chồng nói mình không có tiền, rồi bỏ đi. Bà mẹ chồng lại đuổi người quay phim, người quay phim đành rời khỏi nhà, ra sân đứng. Một lúc sau, Xô Gia quay về, mụ ta còn trèo tường vào nhà. Phải nói Xô Gia thật sự nghịch ngợm, đang ở cữ mà còn gây động tĩnh lớn như vậy, xem ra sức khỏe của mụ ta rất tốt. Xô Gia trèo vào xong, liền đi thẳng vào nhà. Bà mẹ chồng hỏi sao lại quay về, Abu đã về chưa? Xô Gia nói mình không đi trại giam, Abu vẫn còn trong tù, về chỉ để xem cặp song sinh. Bà mẹ chồng nói song sinh bà sẽ chăm, bảo Xô Gia đi đón Abu về, dù sao Abu cũng là chồng của mụ. Xô Gia không chịu đi, bà mẹ chồng lại đuổi mụ ta, bảo lần này không đón Abu về thì cũng đừng quay lại nữa. Bà mẹ chồng bắt đầu đuổi Xô Gia đi, bắt mụ ta đưa Abu về, nếu không đưa Abu về thì không cho Xô Gia gặp con. Nhưng dù thế nào, Xô Gia vẫn không chịu đi. Mụ ta nói trước đây bà mẹ chồng không đối xử vậy, bà mẹ chồng nói trước là trước, giờ là giờ. Xô Gia lại giằng ra, chạy đi xem con. Lúc này ông bố chồng đang cầu nguyện, cầu gia đình bình an, sức khỏe mạnh khỏe, cầu vợ cả sớm về chăm lo gia đình. Đúng lúc bà mẹ chồng tới, nói cho ông biết Xô Gia đã quay về. Ông bố chồng cùng bà mẹ chồng đến chỗ Xô Gia,
Ông tiếp tục đuổi Xô ra, bắt mụ ta đưa Abu về trước. Ông còn nói nhà thành ra thế này đều do Xô ra gây ra, rồi bắt Xô ra ở kho. Xô ra nói, trước đây ở nhà lớn là ông đồng ý, giờ tôi sinh xong sinh rồi, sao còn bắt tôi ở kho? Ông bố chồng nói không ở kho cũng được, mụ đưa Abu về trước đã, rồi chăm sóc chúng tôi như vợ cả. Mọi việc trong nhà đều do mụ làm, lúc đó mụ mới được ở nhà lớn. Xô ra không đồng ý, ông bố chồng liền đuổi mụ ta ra ngoài. Xô ra nói họ quá tàn nhẫn, trước đây đâu đối xử với mụ như vậy. Ông bố chồng hỏi rốt cuộc có đồng ý không? Giờ trong nhà cần người chăm sóc, chỉ có một căn nhà lớn, ai chăm lo nhà lớn thì người đó ở, mụ không làm thì để vợ cả làm. Bà mẹ chồng bảo ông bố chồng bình tĩnh, nói Xô ra vừa sinh con, không nên ép như vậy. Ông bố chồng nói giờ không ai nấu cơm, quần áo của ông cũng không ai giặt. Ông bắt Xô ra lập tức đồng ý điều kiện. Xô ra nói mụ ta không chăm sóc họ. Ông bố chồng bảo mụ ta cút đi, bao giờ đưa Abu về thì hẵng quay lại, đến lúc đó chỉ được ở kho. Xô ra vẫn lề ra không đi. Ông bố chồng cầm chổi đứng giữa sân, đối mặt với mụ ta, bắt Xô ra nghĩ cho kỹ, trong nhà ai mới là người quyết.